Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin nói về chủ đề là ngũ uẩn, để chúng ta hiểu rõ cấu tạo con người của mình và hiểu được chính bản thân mình trước. Đó là điều quan trọng nhất. Trong Phật giáo, đây là 5 yếu tố để cấu tạo nên con người, bao gồm sắc, thọ, tưởng, hành và thức. Đây là những yếu tố liên tục biến đổi, không có một điều gì có thể thực sự thường hằng tạo nên con người và sự hiện hữu cả. Ta đi tới phần thứ nhất, đó là sắc uẩn, đó là hình tướng về vật chất. Sắc uẩn đại diện cho các yếu tố vật chất, bao gồm thân thể và thế giới vật lý xung quanh chúng ta. Nó bao gồm là 4 đại, đó là đất, nước, gió, lửa và những gì 4 đại tạo thành. Trong kinh Phật, theo kinh Đại Niệm xứ, sắc uẩn không chỉ là thân xác mà còn là mọi hiện vật, vật chất mà giác quan có thể biết. Ví dụ, thân của chúng ta như tay, chân, tóc là sắc uẩn. Cái ghế bạn đang ngồi hay là không khí bạn đang thở cũng thuộc về sắc uẩn. Sắc uẩn có 2 loại. Một đó là tứ đại, hai đó là sắc pháp, các yếu tố để tạo thành mọi vật chất. Một là đất, gọi là địa đại, đại diện cho sự cứng nhắc, rắn chắc, ví dụ như xương, cơ bắp, gỗ, đá. Nước, đó là thủy đại, đại diện cho sự lưu động, chất lỏng, ví dụ như máu, nước mắt, sông, biển. Gió là phong đại, đại diện cho sự chuyển động, lưu thông, ví dụ như hơi thở, gió thổi. 4 đó là lửa, gọi là hỏa đại, đại diện cho nhiệt độ, năng lượng, ví dụ như thân nhiệt và ánh sáng mặt trời. 2 là sắc pháp. Sắc pháp là các hiện tượng vật chất được cảm nhận qua các giác quan. Ví dụ như thân thể này là do tứ đại tạo thành, như da, tóc, móng tay, nội tạng. Các đối tượng của giác quan là hình dáng, âm thanh, mùi vị, xúc chạm và ý niệm vật chất. Đặc tính của sắc uẩn có 3 đặc tính, đó là vô thường, khổ và vô ngã. Vô thường, sắc uẩn nó không tồn tại mãi mãi, nó luôn thay đổi liên tục trong từng sát na. Thân thể con người mình nó sinh ra, lớn lên, già đi và chết. Thứ hai là khổ. Do vô thường, nó sắc uẩn nó tạo ra khổ. Ví dụ như cơ thể mình nó già yếu, bệnh tật hay bị ảnh hưởng của thời tiết. Thứ ba là vô ngã. Sắc uẩn nó không có thực thể riêng biệt, nó chỉ là sự kết hợp giữa các yếu tố vật chất với nhau. Trong cơ thể của con người, tóc là một phần của sắc uẩn. Nó được hình thành từ các chất dinh dưỡng, gọi là đất đại, và có độ mềm mại, gọi là thủy đại, và có nhiệt độ trong cơ thể, gọi là hỏa đại. Nó bị lung lay khi có gió, gọi là phong đại. Tóc nó không bao giờ tồn tại mãi mãi, nó mọc rồi nó rụng, minh chứng cho sự vô thường. 2 là hơi thở. Sự chuyển động của không khí vào rồi ra khỏi phổi của chúng ta là biểu hiện của phong đại. Khi hơi thở ngừng lại là sự sống nó kết thúc. Thứ ba là da. Là bề mặt da nó chịu tác động từ môi trường bên ngoài, là ánh sáng, gọi là hỏa đại, chịu tác động của gió, gọi là phong đại, và bên trong là máu lưu thông, là thủy đại. Con xin ví dụ chi tiết minh họa về sắc uẩn trong cơ thể của con người. Trong thế giới xung quanh của chúng ta, cây trái, địa đại là gỗ, là thân cây. 2 thủy đại là nhựa cây, là nước nuôi dưỡng cây. 3 hỏa đại, đó là ánh sáng của mặt trời giúp cây quang hợp. 4 là phong đại, là cây đung đưa theo gió. Căn nhà của chúng ta cũng vậy. Tường, gạch, gọi là địa đại, tạo nên cấu trúc của căn nhà. Sương nước hay là hơi ẩm từ mưa là thủy đại. Nhiệt độ bên trong căn nhà gọi là hỏa đại. Gió luồn qua cửa sổ vào, đó là phong đại.
Về trong môi trường tự nhiên, giống hệt như một con sóng trên biển. Sóng được hình thành từ sự chuyển động của nước, gọi là thủy đại. Gió đẩy cơn sóng đi, đó là phong đại. Nhiệt độ làm ảnh hưởng đến trạng thái của nước, gọi là hỏa đại. Lực hấp dẫn tác động lên sóng, gọi là địa đại. Sắc uẩn đối với đời sống của con người chúng ta giúp cho chúng ta hiểu rõ về sự vô thường. Thân thể này nó thay đổi từng phút từng giây, từ trẻ đến già, từ khỏe đến yếu. Nhận thức được điều này giúp chúng ta giảm bớt sự bám chấp vào cái cơ thể này. Về việc mà ứng dụng thiền, khi thiền ta sẽ nhận biết từng yếu tố của sắc uẩn, ví dụ như sự chuyển động của hơi thở là phong đại, và cảm giác nhiệt độ của cơ thể gọi là hỏa đại, để quán chiếu tính vô thường và vô ngã. Thứ ba là vì sắc uẩn mà chúng ta học được cách buông bỏ. Những tài sản vật chất xung quanh của chúng ta, từ nhà cửa cho đến đồ vật, tất cả đều thuộc sắc uẩn, không có thể mà giữ mãi bên mình được. Sắc uẩn cũng là một yếu tố cơ bản trong ngũ uẩn. Nó đại diện cho thế giới vật chất bên trong và bên ngoài của chúng ta. Hiểu rõ sắc uẩn giúp chúng ta quán chiếu được cái tính vô thường, khổ đau, vô ngã trên cuộc đời này, và từ đó mình phát triển trí tuệ và lòng từ bi. Giờ mình đi tới phần số 2, đó là thọ uẩn, gọi là cảm thọ. Thọ uẩn là những cảm giác, giác quan phát sinh từ sự căng thẳng giữa các giác quan và vật tượng. Nó bao gồm 3 loại, đó là lạc giác, đó là cảm giác dễ chịu. 2 là đau khổ, đó là cảm giác khó chịu. 3 là xả thọ, là cảm giác trung tính, không dễ chịu và cũng không khó chịu. Trong kinh Phật, trong Tương ưng bộ kinh, thọ uẩn được mô tả là phản ứng của tâm lý đối với kích thích từ môi trường bên ngoài. Ví dụ, khi ăn một món ăn, bạn sẽ cảm thấy vui thích, đó là gọi là lạc thọ. Khi bạn bị đau đầu, bạn cảm thấy khó chịu, gọi là khổ thọ. Khi bạn ngồi yên, không có biết rõ vui hay là buồn, đó gọi là xả thọ. Bản chất của thọ uẩn nó gồm 4 yếu tố. Một là nó phụ thuộc vào duyên sinh. Thọ uẩn không tự sinh, mà là do tiếp xúc giữa các giác quan là nhãn, nhĩ, tỷ, thiệt, thân và ý, và đối tượng của chúng đó là sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp mà sinh ra. 6 căn tiếp xúc với 6 trần. Thứ hai nữa là vô thường, là cảm thọ nó luôn thay đổi liên tục. Một cảm giác vui sướng hay là đau khổ nó không bao giờ tồn tại mãi mãi. Thứ ba đó là khổ, là mọi cảm thọ đều dẫn đến khổ, vì chúng xuất hiện hoặc là biến mất, hoặc là kích thích cái lòng ham và sân của chúng ta. Thứ tư đó là vô ngã. Thọ uẩn không phải là ta, không phải là của ta. Cảm giác chỉ là một hiện tượng của tự nhiên. Phân loại thọ uẩn theo các giác quan. Một là thọ xuất phát từ 5 giác quan. 2 là thọ xuất phát từ ý, gọi là ý thức, ý căn. Một là thọ xuất phát từ 5 giác quan, đó là mắt, gọi là nhãn căn. Khi chúng ta thấy một đối tượng, cảm giác nó sinh ra. Ví dụ như lạc thọ là khi mình thấy một cảnh đẹp, khổ thọ là khi mình thấy một bãi rác bừa bộn hay những gì xấu, hay là đen tối mình sợ. Xả thọ là cảm giác khi mà mình đứng mình nhìn một dòng sông, hay là đứng nhìn một viên gạch, không vui cũng không buồn. 2 đó là tai, đó là nhĩ căn, khi mình nghe âm thanh. Ví dụ lạc thọ là khi mình nghe tiếng nhạc du dương, mình thích, dễ chịu. Khổ thọ là mình nghe tiếng ồn ào, khó chịu. Xả thọ là mình nghe tiếng quạt quay, nó không ảnh hưởng tâm trạng gì hết, cũng không vui, không buồn. 3 đó là mũi, đó là tỷ căn, khi mình ngửi mùi hương. Ví dụ lạc thọ là mình ngửi cái mùi hương hoa, thơm, dễ chịu. Khổ thọ là mình ngửi cái mùi rác thối, hay là cái mùi gì đó mà mình cảm thấy khó chịu. Xả thọ là ngửi cái mùi mà trung tính như mùi hơi nước. Thứ tư là lưỡi, gọi là thiệt căn, khi mình nếm thức ăn. Ví dụ lạc thọ là nếm một món ăn ngon. Khổ thọ
là thức ăn nó quá mặn hoặc là quá cay. Xả thọ là nếm nước lọc, không mùi, không vị. 5. Đó là thân căng, là khi mình xúc chạm. Ví dụ, lạc thọ là chạm vào vải mềm mại. Khổ thọ là cảm giác đau khi bị kim đâm. Xả thọ là cảm giác chạm vào bàn gỗ, nó không gây ấn tượng gì hết. Không vui cũng không buồn. 2. Là thọ xuất phát từ ý căn, gọi là ý thức. Ý căn liên quan đến cảm giác phát sinh từ suy nghĩ, ký ức hoặc là tưởng tượng. Ví dụ, lạc thọ là nhớ đến một kỷ niệm đẹp. Khổ thọ là lo lắng về một sự kiện không vui. Xả thọ là suy nghĩ về một vấn đề trung tính như là công thức toán học. Con xin ví dụ chi tiết minh họa về thọ uẩn trong đời sống hàng ngày của mình. Thứ nhất là về ăn uống. Khi mình ăn một chiếc bánh ngọt, cảm giác lạc thọ xuất hiện do cái vị ngọt của nó. Thứ hai là nếu miếng bánh nó đắng quá, là cảm giác khổ thọ nó phát sinh. Thứ ba là khi mình nhai kẹo cao su lâu, cảm giác trung tính nó gọi là xả thọ dần dần được thay thế. Thứ hai là về thời tiết. Cảm giác dễ chịu, đó là lạc thọ, khi thời tiết nó mát mẻ. Cảm giác khó chịu là khổ thọ, là khi trời nó nóng bức. Cảm giác trung tính đó là xả thọ, khi thời tiết không quá nóng và cũng không quá lạnh. Thứ ba là khi mình làm việc. Cảm giác vui vẻ, gọi là lạc thọ, là khi mình hoàn thành một công việc tốt. Cảm giác thất vọng, nó gọi là khổ thọ, là khi mình làm sai gì đó bị khiển trách. Cảm giác trung tính đó là xả thọ, là khi mình đang làm việc, các công việc được lặp đi lặp lại bình thường. Trong thiền định, thứ nhất là mình quan sát hơi thở. Khi hơi thở vào nhẹ nhàng, dễ chịu, có thể sinh ra lạc thọ. Khi hơi thở nó nặng nề hoặc là khó khăn, khổ thọ sẽ xuất hiện. Khi mình tập trung quan sát hơi thở một cách khách quan thì xả thọ được phát sinh. Về quan sát thân thể, khi mình ngồi thiền lâu, cảm giác đau mỏi gối ở chân gọi là khổ thọ. Khi mình điều chỉnh đúng tư thế, cảm giác dễ chịu đó là lạc thọ. Khi mình hoàn toàn tập trung, cảm giác xả thọ sẽ xuất hiện. Khi mình hiểu về thọ uẩn đối với đời sống hàng ngày của mình sẽ nhận biết được cảm thọ để tránh sự bám chấp. Con người mình thường theo đuổi lạc thọ, tránh né những cái khổ thọ, phớt lờ những cái xả thọ. Điều này sẽ dẫn đến tham lam, sân hận và vô minh. Đức Phật dạy rằng mọi cảm thọ đều là vô thường và không đáng để mình bám víu. Khi mình quán chiếu thọ uẩn trong thiền quán về cảm thọ sẽ giúp ta hiểu rõ bản chất về vô thường của chúng. Ví dụ như khi mình đau chân trong lúc ngồi thiền, thay vì phản ứng, hãy quan sát cảm giác đó. Bạn sẽ nhận ra rằng cơn đau cũng sinh và diệt, không phải là ta hay là của ta. Khi mình hiểu về thọ uẩn, mình sẽ tập buông bỏ được cảm xúc tiêu cực của bản thân mình. Khi gặp thọ uẩn nó phát sinh, hãy quan sát chúng, không phản ứng gì hết. Dần dần khổ thọ nó sẽ giảm bớt đi sức mạnh của nó và xả thọ sẽ phát sinh. Thọ uẩn là yếu tố quan trọng trong việc trải nghiệm của con người. Hiểu rõ về bản chất của thọ uẩn, chúng là duyên sinh, là vô thường, là khổ, là vô ngã, giúp chúng ta sống an lạc hơn, không còn bị chi phối bởi những cảm giác dễ chịu hay là khó chịu. Tiếp theo đó là tưởng uẩn, gọi là tri giác. Tưởng uẩn là một khả năng nhận biết, phân biệt và ghi nhớ các đặc tính của vật thể. Nó liên quan đến các chức năng nhận biết màu sắc, hình dạng, âm thanh, mùi vị và ý tưởng. Trong Kinh Phật, trong Trung Bộ Kinh, tưởng uẩn được xem là yếu tố giúp cho con người gán nhãn mọi thứ cho những gì họ nhận thức. Ví dụ như đặt tên, gọi tên. Do con người chúng ta đặt tên những vật thể tên gì thì theo quy định đó mà những người khác sẽ gọi tên y như vậy.
Khi mà mình thấy một bông hoa, bạn đã đặt tên cho hoa đó là hoa hồng màu đỏ, thì những người khác sẽ gọi hoa đó là hoa hồng và màu đỏ. Hay là bạn đặt tên cho con bạn là tên gì, thì những người khác khi gặp con bạn sẽ gọi tên của con bạn là tên đó. Khi nghe tiếng chim hót và nhận ra đó là tiếng chim, thì mình đặt nó là tiếng chim. Trong kinh điển, tưởng là sự nhận thức về các dấu hiệu. Đây là yếu tố của tâm lý, làm nền tảng cho sự ghi nhớ và hình thành nhận thức. Chức năng của tưởng uẩn có 3 chức năng, đó là phân biệt, lưu trữ ký ức và hình thành tư duy và ý niệm. Phân biệt là giúp nhận diện được các đối tượng qua các đặc tính của chúng. Ví dụ như phân biệt đỏ, xanh, cao, thấp, âm thanh dễ chịu hay là khó chịu. Lưu trữ những ký ức là gì? Là khi một sự vật, hiện tượng được nhận biết, tưởng uẩn sẽ lưu lại dấu ấn, tạo thành ký ức hoặc là hình dung trong tâm trí. 3. Đó là hình thành tư duy và ý niệm, là dựa trên tri giác, tưởng uẩn sẽ tạo ra các khái niệm, biểu tượng hoặc là ý tưởng. Bản chất của tưởng uẩn nó vẫn là có 3 bản chất giống ở trên, đó là vô thường, khổ và vô ngã. Tưởng uẩn nó luôn thay đổi. Tri giác của con người luôn thay đổi theo hoàn cảnh, thời gian và kinh nghiệm. Khổ là nếu quá bám víu vào những nhận thức sai lầm hoặc là cố chấp, thì con người sẽ dễ rơi vào khổ đau. Thứ 3, nó là vô ngã. Tưởng uẩn không phải là ta hay là của ta. Nó chỉ là một quá trình nhận biết, không có thực thể cố định. Về phân loại tưởng uẩn hoạt động dựa trên 6 giác quan của chúng ta. 1 là nhãn tưởng, đó là tri giác từ mắt, là nhận biết hình dạng, màu sắc và kích thước. Ví dụ như nhìn thấy một quả táo màu đỏ và nhận biết đó là quả táo. 2 đó là nhĩ tưởng, đó là tri giác từ lỗ tai, là nhận biết âm thanh. Ví dụ như mình nghe tiếng còi xe là nhận ra đó là tín hiệu giao thông. 3 đó là tỷ tưởng, là tri giác từ lỗ mũi, là nhận biết mùi hương. Ví dụ ngửi mùi hoa hồng, biết đó là mùi thơm của hoa. 4 đó là thiệt tưởng, đó là tri giác từ cái lưỡi, nhận biết vị giác. Ví dụ như nếm một vị chua, biết đó là vị của chanh. 5 đó là thân tưởng, là tri giác từ thân, là nhận biết những cái xúc chạm. Ví dụ như chạm vào lửa, mình nhận ra đó là cảm giác nóng. 6 đó là ý tưởng, là tri giác từ ý thức, là nhận biết các ý niệm, khái niệm. Ví dụ nghĩ về một kỷ niệm xưa và hình dung lại cái cảnh đó. Ví dụ chi tiết minh họa về tưởng uẩn. 1 là thị giác, là nhãn tưởng, là khi mà mình thấy về bầu trời xanh, mình nhận ra đó là bầu trời màu xanh. 2 là khi mà mình thấy một cái chiếc áo màu vàng, mình phân biệt rằng nó khác với chiếc áo màu xanh. 2 đó là thính giác, đó là nhĩ tưởng. Khi mình nghe tiếng gà gáy, mình nhận ra đó là âm thanh của con gà. Mà khi mình nghe tiếng nhạc cổ điển, mình biết, mình phân biệt nó khác tiếng đàn piano. 3 đó là vị giác, đó là thiệt tưởng. Khi mình nếm một viên kẹo ngọt, mình nhận ra đó là vị ngọt. Mà khi mình ăn một quả ớt, tưởng uẩn sẽ nhận biết đó là vị cay. 4 đó là ký ức và hình dung, gọi là ý tưởng. Khi mình nhìn thấy một người quen, tưởng uẩn sẽ gợi về ký ức về họ. Mà khi mình nghe tên một địa danh, thì bạn sẽ hình dung ra nơi đó qua cái ký ức của mình đã từng đến. Những tình huống sai lầm của tưởng uẩn là nhìn vào một đoạn dây trong bóng tối, nhiều khi mình lại tưởng rằng đó là con rắn. Khi mà nghe tiếng gió thổi qua cây, nhiều khi mình lại tưởng lầm đó là tiếng bước chân. Gặp một người lạ có ngoại hình giống như người quen, và nhiều khi mình lại nghĩ rằng họ là người quen. Và trong thiền định cũng vậy,
Và khi thực hành thiền, hành giả có thể quan sát tưởng uẩn để nhận biết rằng những hình ảnh và ý nghĩ ở trong tâm đó chỉ là tưởng, không phải là thực tại. Ví dụ, khi mình hình dung ra một ngọn núi, bạn thấy đó chỉ là một khái niệm trong tâm của mình, không phải là ngọn núi thật. Khi mình hiểu rõ về tưởng uẩn, mình sẽ nhận diện được thực tại đúng đắn mọi chuyện. Tưởng uẩn là cái công cụ giúp ta phân biệt đúng sai. Tuy nhiên, tri giác đôi khi nó bị sai lầm do cái định kiến, ảo tưởng hoặc là thiếu thông tin. Việc mà hiểu tưởng uẩn sẽ giúp ta tránh nhận thức được sai lầm. Thứ hai là giúp chúng ta giải phóng được sự bám chấp. Khi chúng ta nhận ra rằng tri giác cũng chỉ là một tiến trình của vô thường, nó không có thực thể cố định, ta sẽ giảm bớt sự bám víu vào những gì mình đã nhận biết. Điều này giúp giải phóng tâm trí khỏi khổ đau. Quan sát tưởng uẩn sẽ giúp hành giả nhận thức được tính vô thường và vô ngã. Các hình ảnh, ký ức hay là ý niệm xuất hiện trong tâm đều đến và đi, không đáng để giữ chấp. Tránh hiểu nhầm thực tại. Ví dụ, một người có thể nhìn vào sự vật qua định kiến, làm sai lệch nhận thức. Hiểu tưởng uẩn sẽ giúp con người ta quan sát về thực tại một cách khách quan hơn. Tưởng uẩn, nó là một yếu tố quan trọng trong việc nhận thức, phân biệt các thế giới xung quanh của mình. Tuy nhiên, vì cái bản chất vô thường và vô ngã, nó không đáng để cho con người bám víu hay là đồng hóa với cái ta. Hiểu rõ tưởng uẩn sẽ giúp ta phát triển được trí tuệ, giảm thiểu sai lầm trong nhận thức và đạt đến trạng thái giải thoát. 4. Đó là hành uẩn, là các tạo tác của tâm lý. Hành uẩn bao gồm ý chí, tư duy và các phản ứng của tinh thần có ý thức hoặc là vô thức. Đây là yếu tố của động lực dẫn đến hành động, lời nói và ý nghĩ. Trong kinh Phật, trong kinh Đại Bát Niết Bàn, hành uẩn được miêu tả là một tập hợp các yếu tố dẫn đến nghiệp. Ví dụ như ý nghĩ muốn giúp đỡ người khác, đó là tâm thiện. Tâm sân giận khi bị xúc phạm, đó là tâm bất thiện. Hành uẩn có nghĩa là cái được tạo thành hoặc là sự hình thành. Đây là những khuynh hướng và có ý chí thúc đẩy hành động trong quá khứ, hiện tại hoặc là tương lai. Hành uẩn là các phản ứng của tâm lý trước các đối tượng bên ngoài hoặc là ý niệm của bên trong. Nó bao gồm cả ý định thiện, đó là giúp đỡ và từ bi. 2 là ý định bất thiện, đó là sân giận và ích kỷ. 3 là ý định trung tính, là không rõ thiện và ác. Hành uẩn không chỉ nói về các hành động cụ thể mà bao gồm có ý chí và động lực phía sau chúng. Nó là động lực căn bản để tạo lên nghiệp và duy trì dòng luân hồi. Về phân loại hành uẩn có được chia thành 3 loại chính. 1 đó là thân hành, 2 đó là khẩu hành, 3 là ý hành. Thân hành là các hành động về thân thể, ví dụ như cử chỉ, di chuyển hoặc là làm việc. Khẩu hành là các hoạt động qua lời nói, ví dụ như nói dối, nói thật hoặc là im lặng. 3 là ý hành, là các hành động thuộc tâm trí, ví dụ như suy nghĩ tiêu cực, suy nghĩ tích cực hoặc là suy nghĩ trung tính. Ví dụ cụ thể về hành uẩn như sau. Về tình huống thực tế, như một người thấy một người khác cần sự giúp đỡ, như là một ông lão đi qua đường, tâm của họ có mặt sẽ phản ứng sau. 1. Ý nghĩ thiện lành, mình nên giúp đỡ ông ấy qua đường, đây là hành uẩn thiện. 2. Đó là ý nghĩ ích kỷ, là mình bận để cho người khác giúp đi, đó là hành uẩn bất thiện. 3. Là quyết định hành động dựa trên những ý nghĩ đó. Nếu giúp, hành động của họ sẽ xuất phát từ ý định thiện. Nếu không giúp thì nó sẽ xuất phát từ sự dửng dưng hoặc là ích kỷ. Trong khi thiền, mình có thể quan sát tâm mình, gọi là tâm trên tâm hay là tâm quán tâm. Họ sẽ nhận thấy tâm có xu hướng chạy theo những suy nghĩ khác nhau, như là tham lam, sân giận hoặc là hoài nghi. Tất cả những suy nghĩ đó đều là biểu hiện của hành uẩn.
Làm sao để hiểu rõ và vượt qua được hành uẩn? Hành uẩn không phải là xấu, nhưng nó là liên hệ chặt chẽ đến nghiệp lực và luân hồi. Người tu tập cần nhận biết và chuyển hóa điều này. Thứ nhất là quan sát, nhận diện được ý định của mình trong từng hành động và suy nghĩ, lời nói. Thứ hai là mình phải chuyển hóa, biến các ý định bất thiện thành thiện. Ví dụ, thay vì sân giận, rèn luyện tâm từ bi. Thay vì sống ích kỷ, mình nên thực hành hỷ xả. Biết buông bỏ, trong thiền quán, hành giả phải học cách tự thấy rằng các ý định và tạo tác tâm lý đều là vô thường và không đáng để chấp thủ. Ví dụ về thực tế, một người cảm thấy ganh tị khi đồng nghiệp được thăng chức. Nếu họ không quan sát hành uẩn của mình, họ có thể hành động bất thiện như là nói xấu, hãm hại. Nếu như nhận thức, họ sẽ chuyển hóa cái ý định đó bằng cách là chúc mừng đồng nghiệp và cố gắng cải thiện bản thân hơn. Ví dụ 2 là một đứa trẻ sẽ học cách chia đồ chơi với bạn bè. Khi nó có ý định chia sẻ, phát sinh, thì đây là biểu hiện của hành uẩn thiện. Hành uẩn nó giúp chúng ta hiểu rằng mọi hành động đều có gốc rễ từ ý chí và tâm lý. Chuyển hóa hành uẩn là một bước quan trọng để cải thiện đời sống tinh thần và giảm bớt cái khổ đau của mình. Hành uẩn là một phần quan trọng trong việc hiểu về tâm lý và con người, và cũng là công cụ để giúp cho người tu tập tiến gần đến giác ngộ. Khi chúng ta nhận diện và làm chủ được hành uẩn của bản thân, chúng ta có thể hướng tâm trí đến những điều thiện lành và giúp giải thoát khỏi những cái ràng buộc của luân hồi. 5. Đó là thức uẩn, là nhận thức. Thức uẩn là khả năng nhận thức của tâm đối với các đối tượng thông qua 6 giác quan, đó là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Trong kinh Phật, trong kinh Pháp Hoa, thức uẩn được mô tả là ý thức phân biệt. Ví dụ như nhìn thấy một bức tranh, hiểu đó là một bức tranh phong cảnh. Khi nghe một câu nói và mình hiểu ý nghĩa của câu nói đó. Thức uẩn trong Phật giáo nó là một trong 5 uẩn để cấu thành con người. Đây là yếu tố về nhận thức, bao gồm là sự hiểu biết, nhận biết và phân biệt các đối tượng qua 6 giác quan. Thức uẩn không phải là một thực thể cố định, mà nó là một quá trình diễn ra liên tục, được kích hoạt khi tiếp xúc giữa các giác quan với các đối tượng tương ứng. Ví dụ, khi mắt nhìn thấy một bông hoa, nhận thức của bạn về bông hoa đó là màu sắc, hình dạng, kích thước, đó là thức uẩn. Về cấu trúc của thức uẩn được chia thành 6 loại tương ứng với 6 giác quan, gọi là lục nhập. 1 là nhãn thức, là nhận thức về các đối tượng qua mắt. 2 đó là nhĩ thức, là nhận thức về âm thanh qua lỗ tai. 3 là tỷ thức, là nhận thức về mùi qua mũi. 4 là thiệt thức, là nhận thức về vị qua lưỡi. 5 là thân thức, là nhận thức về cảm giác qua cơ thể, đó là gọi là xúc giác. 6 đó là ý thức, là nhận thức về các ý niệm, tư tưởng và các khái niệm thông qua tâm trí. Quá trình này được gọi là xúc. Khi một giác quan nào đó tiếp xúc với một đối tượng và một sự nhận thức nó phát sinh. Đặc điểm của thức uẩn, nó không độc lập. Thức uẩn nó không tồn tại riêng lẻ, mà nó luôn phụ thuộc vào duyên khởi. Nó chỉ sinh khởi khi có sự kết hợp giữa các giác quan, đối tượng và tâm trí. Ví dụ như khi mắt của bạn nhắm lại, thức nhãn tạm thời không hoạt động. Thứ hai là tính vô thường. Thức uẩn nó không có cố định mà nó luôn thay đổi. Nó phụ thuộc vào điều kiện của hiện tại. Ví dụ, khi bạn đang nhìn một vật từ xa, bạn nhận thức nó là một điểm nhỏ, mà khi mình đến gần, nhận thức nó thay đổi thành một ngôi nhà. Ví dụ thực tế để dễ hiểu hơn về thức uẩn, đó là một là tình huống hàng ngày. Khi mà bạn nghe thấy tiếng chim hót, đó là âm thanh. Tai là nhĩ căn, tiếp xúc với âm thanh, đó là đối tượng. Nhĩ thức sinh khởi, bạn nhận biết đó là tiếng chim. Nếu bạn tập trung, bạn sẽ nhận ra tiếng chim cụ thể như tiếng chim sẻ hoặc là tiếng sáo.
Đây là sự chi tiết hóa các thức uẩn. 2. Trong tư duy trụ tượng, bạn đang suy nghĩ về một vấn đề, chẳng hạn như làm thế nào để cải thiện cái công việc của mình. Đây là sự hoạt động của ý thức. Nó phân tích và kết nối các ý tưởng và đưa ra các giải pháp. 3. Là hiện tượng sai lệch của thức. Là trong điều kiện ánh sáng mờ, bạn có thể nhìn thấy một sợi dây mà nhận thức nó sai lầm, nó nhầm, nó tưởng là con rắn. Thức uẩn hoạt động sai lệch vì thông tin từ các giác quan không đủ chính xác. Thức uẩn nó không hoạt động độc lập mà nó tương tác với các uẩn khác. Sắc uẩn là đối tượng vật lý mà giác quan nó nhận thức. Thọ uẩn đó là cảm giác phát sinh sau khi nhận thức, đó là vui, buồn hoặc là trung tính. Tưởng uẩn là sự ghi nhận và phân biệt đối tượng. Hành uẩn đó là ý định, quyết định hành động dựa trên nhận thức. Ví dụ, khi bạn nhìn thấy một cái chiếc bánh, đó là sắc uẩn. Bạn nhận thức qua nhãn thức của mình, đó là thức uẩn. Nếu bạn thấy chiếc bánh đó hấp dẫn, bạn cảm thấy vui, đó là thọ uẩn. Bạn ghi nhớ rằng đó là cái chiếc bánh ngọt, đó là tưởng uẩn, nó phân biệt. Và quyết định ăn nó, đó là hành uẩn. Phật giáo nhấn mạnh rằng thức uẩn là nhân tố quan trọng trong vòng luân hồi. Thức là nơi lưu giữ nghiệp lực và tiếp tục tồn tại sau khi thân xác này nó tan rã. Thức uẩn chính là hạt giống cho sự tái sinh ở kiếp sau. Ví dụ như những cái thói quen và nhận thức của bạn xây dựng trong đời sống hiện tại, nó sẽ ảnh hưởng đến sự tồn tại của bạn ở trong tương lai. Nếu thức uẩn nó bị ô nhiễm bởi tham, sân và si, nó sẽ dẫn bạn đến sự tái sinh trong các cõi thấp hơn. Làm sao để hiểu sự chuyển hóa của thức uẩn? Phật giáo dạy rằng thức uẩn cần được quan sát và chuyển hóa để được giác ngộ. Bằng cách là thiền quán, là quan sát thức uẩn như là một quá trình, thấy nó luôn thay đổi và không có tự ngã. Thứ hai là giải thoát khỏi chấp thủ, nhận thức rằng thức uẩn nó giống như các uẩn khác, nó là vô thường, không đáng để chấp thủ. Điều này sẽ giúp chúng ta giảm bớt khổ đau trong cuộc sống. Ví dụ, để hiểu về thức uẩn hơn, trong thiền định, khi bạn ngồi thiền, quan sát hơi thở, bạn sẽ có thể nhận biết cái nhãn thức của mình là khi mở mắt, ý thức là khi ý nghĩ nó xuất hiện, và thân thức là khi cảm nhận được sự tiếp xúc của cơ thể. Qua đó, bạn thấy rằng tất cả những nhận thức này đều đến và đi, không có cái gì là tôi, thực sự tồn tại của chúng hết. Trong đời sống thực tại, một người học cách quan sát tâm trí của mình khi đối mặt với một chỉ trích, thay vì phản ứng lại ngay lập tức là do hành uẩn nó quyết định, họ sẽ nhận biết ý thức của mình về lời chỉ trích đó và từ đó là chọn phương cách phản ứng một cách tỉnh thức hơn. Thức uẩn nó giúp mình hiểu biết về tâm lý. Thức uẩn nó giúp giải thích một cách tâm trí nó hoạt động như thế nào và mình nhận thức thế giới này ra sao. Từ đó giúp chúng ta hiểu và quản lý được cảm xúc của mình tốt hơn. Thứ hai là thức uẩn nó giúp mình chuyển hóa những cái khổ đau. Nhận ra rằng nhận thức không phải là sự thật tuyệt đối. Chúng ta có thể giảm chấp thủ và những đau khổ nó liên quan. Thức uẩn nó còn hướng dẫn ta đến sự giác ngộ. Bằng cách hiểu và vượt qua được thức uẩn, người tu tập sẽ tiến gần hơn đến sự giải thoát khỏi luân hồi và đạt được niết bàn. Thức uẩn được hiểu rõ không chỉ giúp chúng ta hiểu về tâm trí và cuộc sống này, mà còn mở ra con đường giải thoát khỏi những khổ đau về chấp thủ và vô minh. Tóm lại, ngũ uẩn là một yếu tố để cấu thành nên toàn bộ sự tồn tại của con người mình. Chúng tôi không độc lập mà liên kết chặt chẽ với nhau, tạo nên sự tự ngã tạm thời. Đức Phật đã dạy rằng uẩn đều là vô thường, đều là đau khổ và đều là vô ngã. Việc chấp nhận trước ngũ uẩn đó là nguyên nhân gây đớn đau.
Còn cảm ơn quý vị khán thính giả đã nghe bài pháp về ngũ uẩn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nếu thấy hay cho con xin một like, một đăng ký và một lượt chia sẻ nha quý vị, để nhiều người biết hơn về Phật pháp, hiểu về Phật pháp và cố gắng tu tập Phật pháp.